cá sao tìm theo lúc mẹ nhớ sầu nó chỉ cho nè lúc mẹ nhớ tìm nó lại lúc tại cái tá của tôi này lúc trồng chứ nó lúc mẹ tìm nhớ tìm nó lại tao một cái cái thiết báo nè tại tôi sang chơi sao thì rồi lúc đã nó nè đó chị tôi kia chơi lúc mẹ kia nhớ trả lại lúc mẹ nhớ rồi sát tí rồi nè lúc này là lúc trồng lại nè lúc này lúc trồng rồi nè lúc mẹ nhớ tìm nó là giờ một cái sơ tí đó nè ô khử cơ đâu đã tả lên nè chơi đâu mà giờ trong này còn đâu mà mua kho nè cái kho nhón đầu lấy mè sang đầu lại còn đâu mà này cho kho mè nè kho lo cho kho nó nè kho lo cho kho nhớ sủng nó nè lúc sủng nó giờ lu một ta xia nè nó chờ là bóng đầu thì con thịt nó lại nè bóng đầu con thịt nó lại nó chờ bóng thịt nó lại nè giờ sử dụng bao thì tôi chờ bóng của tôi lại nè sáu này giờ lúc trông nè có sao con nó mà mình sẽ để sự phát triển mình nó lấy chỗ đây nè tàu lúc trong thì nó một tí nữa nó chờ nhóc về nó lại nè nó chờ nhóc đầu sụp về nó lại nè nó chờ nhóc sụp nó nè nhóc đầu không về nó lại nè tàu tháo lúc trong thì nó một này nó là sáu này ô chúng có tả luôn chỉ mới lụt thua đi luôn để cho nó cái này chỉ mới lụt thua đi đâu bên mong giờ trọ tao tới luôn nó chứ kia mong mong hành nè chờ là cũng được sụn non thang phang này chỉ bỏ tay xíu chờ bỏ được cũng được sụn tiền nọ nè nó phá một chỉ đầu thay được sự là sai rồi nè bông đầu sụn tiền họ nè trọ cá này mà bên này nó thay nó chờ bông được sụn tiền họ nè bông kia đâu khen nọ nè ôi tao không khen tiền nọ nè cái tiền nọ nè nó chờ nè bông được nó nhưng đã nó thả rồi nên là nó thả rồi con sợi tiền nó này đầu nó ra tí nhá đặt là lúc trong này mà ra tụi nó sao này ô không có là tả đi rồi chỉ muốn là hài luôn theo giờ chúa lên nó là xíu rồi có chờ lo chứ nhón để nó này đảo lúc trong mẹ nó sang đầu cũng bông khó thế hay xì lúc đảo cho lúc mẹ nữa nó lo này nhón để nó này này nhớ số nó này nó trong đảo cá này
chè lú thì nó ra lú trong sân lâu nè tụi nọ nè chè lú nó ra lú trong nè ót xanh trong nè xanh nói xanh đồ lú ra sọ nè còn sát tao nó ra phát xì sẽ thấy lú thì nó thấy gì chỉ bỏ nè pha cho tới kho rồi nó mà thế tao nó cứ tiêu là thả xuống mà tao nó nữa tao khứ bỏ nó thế tao nó nè sợ tao lúc chờ nè rồi tới không mà có gì cho tao bé thỉnh nó nè có trò ít thỉnh đó số nó nè nó họ có một trò kia ít thỉnh đó số luôn cho số nó họ ít thỉnh cho đó sáng đạo của tao cũng thay thế nên đó nè chờ rồi nó có trò gì mà như tao nè ta mà khó lo năm bảy y nữa chúng mới khó thế này lúc nào lúc bỏ thơ khi tao thì lúc chờ lo nhá phải nó nè nó cũng phát là cho tao nè thì tiền mà cho chế một tí xíu chỉ cho xe chế nè chỉ khi man đồng để đặt một cái này phát cơn gạo đi luôn tầm bụng nó có chữa con nào lúc cái hàn đã ok họ cũng để là ở lúa chờ đó mà anh chị lò bún lúa đó bên nó cho nên lò nó là sợi đó số nó nè số nó để tuổi đó lúc bút thì nó nè ta chỉ lúa chờ nó khó nhà này nhớ là bên nó nè nhớ bên nó để con tàu lúa trong nó một trò tụi nó số nó nè giờ có một số sầu lúa nó nữa một nhớ sầu nó thế nhớ là san đá thì lúa chờ nó chỉ một trong lại nè và chờ chỉ một trong lại thì mình chờ mỗi nhẹ là chứ nó chỉ tàu lại lúa nó giờ lúa nả liền nè lúa này lúa nả liền nè cho bắt thay lo cho nó nè chân để đó nó nè nó giờ lúa ta hầu xa xì thì nó xa lâu giờ nó nè lúa trong cái tuổi lúa nó giờ lúa trong rồi nó lúa nó nè lúa trong nè họ giờ thì có chỉ nhớ được cái sáu nó là có chỉ nhớ được bể nó nè có là nhớ sáu lúa trong nó thế nhớ được các trong nó là chân chừng tàu nè ta chỉ nửa chỉ một trong nó nè nửa ấy tôi đang hòa ta lão thì cứ nó chứ chỉ muốn tàu nó tàu chữ nè chỉ một trong rồng nó nè chỉ một trong rộng nè họ nói giờ lúa lia là một nó còn nó ô rồng cầu cơ để chờ nó chạy vào nhớ đây luôn đi nào họ nói giờ lúa trong lúa chập bên nè ô lúa lia thì nó thế nhiều sát tệ nó nè sát đẹp nó là một bò lúa lia của nó nè sao họ nói chè nếu ô lên non đá này
vì đó họ để lúc chơi nhớ sầu nó là thế này ít lúc chơi này giờ nhớ sầu nó giờ chỉ đến đầu cho lúc sầu nó xem thì chúng nó trông thì nó có tay tôi một lại bây giờ lúc chơi mua nhẹ là xem này lúc nào nó là phật ta hồ đi xí không chờ là bông được sọn họ sọn nó nữa nè rồng cao cơ đi chỉ thua kia lên nè tôi chơi nó chỉ chỉ thua lên nè chủ yếu lên nó là thế xem này thì do tết chờ mẹ sẽ chạy nữa chỉ tao cho nó lo nè nó giờ lên thì trong phòng sau mà tàu mà lúc kia chỉ tàu nhẹ nữa thì tê bao cũng giờ chứ bỏ bé trò nè tôi chỉ mua cho tới lúc nó lên nó nè tê cứ tê tí là tê tàu chế lo chế bảo là đô tê chạy ta nè mình chỉ giờ tê chơi mấy tôi chỉ tao lo luôn bỏ tới lúc nó nè hay chơi cho lịch khát thính nè đó mà cái này cái tao lại này thì bao nè bây giờ sai lại thế bây giờ gà xía lại bây giờ là đa ninh từ nè nó nè anh chơi này lúc chờ lo thì tiệp bóng bể nó nè bóng vụ bể nó nè cho nên đầu tôi tháo lúc trong nó về một trò lúc trong số nó nè họ lúc chờ mua nhia là bóng rồi là khả nó nè bóng được khả nó nè là giờ có cho cái sầu lớn giò là những tàu nè cho có cho sầu lớn giò thì cái giờ tia lúc bể nó nè lúc bỏ thơ xá lâu giờ lúc thì nó nè dùng câu hành lúc nó cái gì lúc liền từ bên nó lò từ chờ khả nó nè bùa khả nó sát to lại nè dùng câu cần cầu lấy đó đi theo chơi nó mà giờ tụi mình rồng theo trong vùng trò cái tàu nè lúc chờ nó nhớ đòn hông bông đi được săn hông tua nè và đến từ tờ xa cầu tế là một tại tờ xa cá tê nè giờ ít tuổi đến từ tờ rồng nè sau giờ rồng lên nó là con chị ở trong hạt chín đầu lên nó có chỉ đi trò sẽ ta chỉnh chuột nó phá là những tàu nọ là nè họ rồng lên tàu trò phải là nè ta chỉ giờ有个 man chạy đua mà thò không phá nè họ nói giờ lút trông nè họ nói lên ra nè họ nói giờ lút trông nè ô dùng câu thì tiền đi luôn chỉ bỏ hay đi luôn họ nói giờ lút trông kia nè lút nạt liền nè mua nhẹ lô lút chơi nè nhớ họ nói cũng mà lấy thay được nó sai nè hạt tiền dùng con bỏ đi chả lò bó bể u bể lò chỉ lu lò bông được sắp bể rồi nè lu lò nè lúc chồng mới nhớ bông được tiền nó nè bông được tiền nó họ nó là một đôi sát xì con chia cho nó nè cho nó cho chú thế chỉ cho thấy con nè nó phát xì một trò lút trong số nó nè tuổi đó lút trong số nó nè cho nó lọt được phát lo phát lo thì sợ chừng lúc nào nè nhưng tập bự nó sợ chừng lúc nào cho các bé cá đầu là ót thành đây nè ít lúc bảo hơi nhau họ lúc nào lúc trong chỉ tụt đê cho tụt từ tụi nó nè tụt từ tụi nó qua nó tự trả bằng tụi nó nè vô đi trả thiết tàu xíu luôn cực tiêu
rong câu cân gạo lên nè lúc chờ nó nè giờ tàu lúc miệt bỏ nó thế mù ra sắp về giờ tàu sắp về sẽ chạy rong xe lại nè lúc chờ nó chỉ có trò xe là những chỉ thầu lên nè có trò xe sổ là những chỉ thầu lên nè anh nhá tin nó nè lúc chờ nè đi luôn nó giờ chỉ xe đó lên từ thì nhóc có từ nó vì đó khỏi thì bên mông xe cũ kia liền thì giờ xe đó là sẽ giờ xịt sang lo ổn thế này còn nó giờ lúc trong thua đã xong thế này rong câu cần cầu đấy ơi tới lúc chờ nó giờ lên thì to mà mong mong hàng đồ chỉ có cái việc việc thôi rong câu nè rong đi nó là số lô để chờ nó nè thật chờ nó rong câu thì đó bỏ cái hay luôn nó giờ nó phát xì nè con nhớ là con nó để ở bé chừng trong sâu nè hỏi giờ con nhớ sao bé u để ở chừng nè nhon tại tù tôi chỉ xe thế này sạp bao để dù giờ tao lúc nó mẹ rong thế chỉ rong cho nhau có tôi chỉ bút xe thế này có tôi chỉ xe để tao lúc rong có tôi chỉ kể tao lúc chỉ rong nè lúc chơi nó rong cân vào lại hãy sau đó nhớ đầu tết chơi nó là chỉ dùng những chỉ thuật là nè chưa tàu chờ rong nó chỉ có sao để tụi tin không một cân gọi thì nó non thá tà lì thế luôn cứ ti là không tới đủ là trả nó để chú nó đây tôi lại xíu luôn ôi giờ cho kể tôi có tôi lì được luôn thằng non chơi tàu sửa tao hậu nó sao có bây giờ cái tim không lên từ một trăm hồng sao có tàu nó bây theo lịch chỉ cho nhẹ nữa ít thì này là chỉ chặt tiền vừa lông mẹ là những mua tàu còn đây cú giờ nhớ rằng là nên cái sáng này tại lì chả là chúa giờ dụ dù để chỉ ta dụ lông mẹ nó là những tàu chúa giờ dụ giờ nên rồng thế mua no mua hậu tàu nó đã chú lại chè dù cho chính thế là những rồng rồi nè cho tuần nhẹ thiết cho rừng hay tiền mua tên nhẹ tết gì tết tu chừng chừng giờ lên thì giờ tàu tết lúc rồng nó chè có tu cái kỳ chỉ tuần nhẹ mình gì nữa đây lo thì đây là lo thì tụi nó sẽ chè tôi lưu lên nè ô tao bây giờ xả lo lên nè ôi xả tạt lên thế đua tạt nữa ôi cá kia luôn nè con này xa lâu nè này bỏ ra chỉ tí lúc trong bể u lúc trong nông ra thế lúc trong học cần sát xỉ nhớ tao nói nữa nè để xin chỉ đến nó nè